Tiếng đồng hồ nữa thì Nga sẽ đi ra bến tàu để bắt đầu đi Paris. Đây là sô-cô-la mọi người. Lately I've been thinking about the choices I have made and doubt the life I've chosen for myself. I wonder how it would pan out if I stuck to the status quo and stayed in England. Never know, but when I see my friends, I see them with this golden glow. Hai tụi mình vừa mới bước ra đường thì trời mưa mọi người ạ. Và đi được vài bước là phải trú mưa ở đây. Không thể tin được, giống như mẹ mình hay nói á, nói mà bước ra đường thì trời mưa. Ui vậy. For you and you had my heart as fast as the seasons changed. My heart was stolen, parts of me that were broken found love, and no amount of distance can change how I'm feeling, 'cause I know this is real. I'm so happy that you're mine. Nga mua được cái áo này nè mọi người, xinh không? Nó đang sale tới 50% lận. Chào buổi sáng thứ bảy mọi người. Bây giờ Nga đang đi ra ngoài Hà Nội Station, một quán ăn Việt Nam rất là nổi tiếng ở Bruxelles, để cho Phương và Vivian gặp nhau. Nói phở bò, có phở bò Hà Nội đó. Đừng expect nhiều xong rồi thất vọng. Hoa gì xinh quá mọi người. Có ai biết hoa gì đây không? So that like this can create kind of like Để xem Phương review phở. Phương review phở là chuẩn lắm. Các bạn đi ăn đồ Việt Nam mà đi ăn Pad Thái thì hơi kỳ, nhưng mà Phương rất là judge. Phương nói một lời rồi ác và hãy nó judge. Đây là chỗ vừa test vừa tiêm vaccine luôn. Trời, bạn lên còn nửa hơn tôi nữa, trời, bạn lạc đơn. Đi theo một mũi tên khác nhau là một mục đích khác nhau. Tụi mình sẽ kéo cái này ra để xem Euro trận chung kết. Mọi người xem Nga vừa làm cái gì nè. Nga cắt cái váy ra rồi. Tại vì cái váy này nó dài quá, mua size S rồi mà nó vẫn quá dài và nó quá to. Không biết Nga có mua nhầm qua bên cái phần mà dành cho người có số đo lớn không á. Mà giờ Nga sẽ cắt cái này, xong rồi Nga sẽ tháo cái đoạn này ra và may lại như cũ. Ôi, một đều rồi mọi người ơi. Tự ra ngoài à? Dám nhìn. Cái này phải vô mới được. Ôi, xong rồi. Hết coming home rồi. Chúc mừng Ý nha. Bên đây đi bảo ồn ào á mọi người ơi.
hôm nay Mai đã qua thăm Nga rồi. Và cả ngày hôm nay thì Nga đi làm cho nên Nga không có dắt Mai đi đâu được. Nga để cho Mai đi tự do. Nga làm việc xong rồi và bây giờ Nga sẽ hẹn gặp Mai ở một chỗ rất là quen thuộc ở vlog trước, đó chính là Citizen Garden. Kế hoạch là Nga và Mai sẽ nghe nhạc ở đó, dắt Mai đi vòng vòng khu EU Cartier, xong rồi tụi mình sẽ vào trung tâm và ăn sườn nướng. Một trong những điều Nga thích ở đây đó là những cái chỗ bán hoa xinh đó mọi người. Waking up feeling like it's gonna rain. It's sunny out but it just comes in waves. When you ask me if I'm okay, Bức tường này hôm nay bắt đầu trong suốt rồi nè. never like to say, can't tell you something. Hôm nay ở đây có thêm một cái art installation. Và cái này là để khuyến khích mọi người chăm đọc sách hơn. Mọi người có thể scan cái QR code này và sẽ có một số cái sách online để mọi người đọc free á. Thử đi. Là thêm một điểm hoa nữa. Bây giờ Mai đang đi vô rút tiền để lát nữa tụi mình ra cái đây, cái này. Nghe là dắt Mai đi ăn cái này. Mai đâu rồi ta? Chuẩn bị chụp hình. Máy mà lên kèo. Trời ơi, quay phim đẹp quá, đen thui luôn. Mọi người thấy ở đây sinh hoạt, ở bên đây nhạc trẻ nè, bên đây dancing kiểu classic. I don't really have a good excuse. When you ask me if I'm Mai mua gì không? I don't ever like to say, can't tell you something I do not Đây là know. sô-cô-la mọi người. Maybe just hold me, just hold me. Nè, I'm một bộ luôn. back slowly, so Mấy cái tiền cổ nè. Đây bắt đầu bà Mai mới có chụp hình nè. Hôm nay Nga sẽ ăn spare rib. Thấy đã không? To vậy sợ mỗi người một cái không biết ăn hết không nữa. Đó, xăng tay lên ăn uống nè. Nó xê xê vậy. Chụp nó nào. Nhâm nhâm. Ở trong đây rất là rộng luôn, nhưng mà họ chỉ tận dụng một bên nhà thôi, còn Túc ở trong kia nữa kìa. Để cho mọi người thấy Grand Place về đêm. Lâu rồi mới thấy nó bật cái đèn màu vàng, bình thường nó để xanh đỏ nhìn xấu khủng khiếp. Khoảng 1 tiếng đồng hồ nữa thì Nga sẽ đi ra bến tàu để bắt đầu đi Paris. Mà tự nhiên bây giờ trời mưa lớn quá trời lớn luôn. Who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. Mọi người nhanh tới Paris rồi đây. Nhìn rất là tàn tạ vì hôm nay trời mưa quá trời luôn. Và địa điểm đầu tiên mọi người sẽ đi ăn bún bò, thì bún bò á. Mình sẽ có trà chanh và bún bò Huế. Bún bò Huế ở đây sẽ có chân giò nữa mọi người. Cái móng giò nè, móng heo. Mai ăn hủ tiếu nhưng mà có bánh tôm của Hà Nội, lạ ghê. I've been tracing secrets in your heirloom. Who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. I've been pacing circles in my bedroom. I've been tracing secrets in your heirloom. Calculating all the aftermath. Now when nemesis, a menace in my mind, but protagonist in all my drink, concealing all my doubts. I need healing in this drought. I've been singing to the ceiling, learning how to live with doubt. I hear you calling my name, the feelings we couldn't contain, falls that we had were made. There really no one to blame. I should have came from blame. I trust you, but I was afraid. If I could, I call you, I tell you I need you. I wouldn't know what else to say, but